xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh của mình nha. Hôm nay mình muốn quay một cái clip về cái video bình nước của mình nè. Đây là cái bình nước của mình nha. Tiếp theo để một hồi mình giới thiệu bộ sưu tập Gucci giấy phần 2 cho các bạn nha. Tại vì mình mới làm có phần 1 rồi, giờ mình phải làm phần 2 nữa. Đây là tổng quát cái phần bình nước của mình nè. Đó. Có cái ống hút luôn nè các bạn. Và nếu như các bạn muốn mua thì mình bán cho rẻ nha. Mình mua cái bình này 85.000 và mình sẽ sale lại còn 80.000. Và nó có vỏ luôn nè các bạn. Các bạn đi theo mình để lấy vỏ nha. Vậy thôi. Cái này nó hơi cái video này nó hơi mờ xíu nha, mong các bạn thông cảm ạ. Đây cái vỏ của nó nè các bạn. Đây. Để mình lấy cái giỏ sách của mình để giới thiệu Gucci cho các bạn nữa. Biết sao không các bạn? Tại vì mình mới mua. Đây nữa nè. Đây. Trời ơi, thấy mệt luôn đấy. Đây là cái giỏ của bình nước nha. Đây chính là cái giỏ của bình nước nè. Đây là cái giỏ của bình nước nè các bạn. Thì mình đang quay ở giấc tối nên là nó tối om à. Đó. Còn đây là cái vali mà mình mới mua luôn nè. Trời nó chói các bạn không? Quá chói phải không? Đấy, mới mua nè, xịn không? Rồi giờ mình sẽ giới thiệu Gucci cho các bạn nha. Bình nước này á, chỉ có giá là 80.000 thôi. Bạn nào muốn mua thì chụp hình lại nha, hoặc là để dưới comment để mình bán cho các bạn nha. Ok. Giờ mình quay Gucci cho các bạn. Chết cha, cái đó bên đó rồi. Kệ nó đi. Giờ mình mở cái vali mình ra coi nó có gì trong đây. Đây, Gucci nè. Ok, giờ bắt đầu giới thiệu. Để ba cái thứ đây ở đây. Đây, giới thiệu ở đây nha.